Bonjour à tous. Je remercie le comité de m'avoir invité et permis de parler concernant la prise en charge chirurgicale des prolapsus. Xin chào tất cả các bạn, tôi rất là vui khi trình bày vấn đề điều trị sang dục của phụ nữ trẻ. Je vais commencer par une petite introduction. Quand on parle de la chirurgie des prolapsus chez la femme jeune, donc les jeunes, c'est les femmes qui sont en âge de procréer. Il faut savoir que dans la littérature, ces femmes sont sous-représentées et qu'il y a peu de séries dans la littérature. Những phụ nữ trẻ bị sanh dục thì thường là những phụ nữ trong tuổi sinh đẻ, rất là ít được mô tả trong y văn. Tỷ lệ thường 6,5% sang sinh dục khi đến khám lâm sàng dưới 30 tuổi. Tất cả mọi giai đoạn tổng hợp 1,6% sang sinh dục giữa 20 và 39 tuổi. Tỷ lệ khá thấp so với sang sinh dục loại lớn. Par conséquent, si on regarde la littérature et la prévalence, il faut savoir qu'il y a à peu près 6,5% de prolapsus découverts à l'examen clinique chez les patients de moins de 30 ans, tous stades confondus. 6,5% phụ nữ sang sinh dục ở phụ nữ trẻ dưới 30 tuổi, có rất nhiều giai đoạn khác nhau. Đây là nghiên cứu của Thụy Điển. Si on regarde une autre étude un peu plus récente qui date de 2008, on a à peu près 1,6% de prolapsus chez les femmes qui ont entre 20 et 40 ans, d'après une analyse transversale d'une enquête nationale faite en Amérique concernant 1960 patientes. Nghiên cứu khác ở Mỹ thì là 1,6% sang sinh dục nằm giữa 20 và 39 tuổi. Et ce taux est probablement plus faible si on regarde uniquement les prolapsus de haut grade. Những cái tỷ lệ sang sinh dục ở phụ nữ trẻ thì thường là nó không sai nhiều như ở phụ nữ lớn tuổi. Donc, si on regarde la prise en charge des prolapsus utérins chez la femme jeune, ce qui est important, c'est qu'il y a des objectifs spécifiques dans cette prise en charge. La première, ça va être d'obtenir un bon résultat anatomique avec le moins de récidives possible et un bon résultat clinique. Et évidemment, il faudra éviter garder tout ce qui est possibilité de procréation, préserver la vie sexuelle de la femme. Et il existe un risque évidemment accru de devoir subir une deuxième intervention chirurgicale du fait de l'âge de la patiente et du fait des potentiels accouchements ultérieurs. C'est pour ça qu'avant de décider d'une intervention chirurgicale chez la femme, il sera fondamental d'anticiper une possibilité d'une deuxième chirurgie par la suite. Mục tiêu của phẫu thuật sang dục của phụ nữ trẻ thứ nhất là đạt được một kết quả tốt về mặt lâm sàng giải phẫu cũng như là nguy cơ tái phát thấp, bảo toàn được cái khả năng sinh sản, bảo toàn được cái đời sống tình dục của phụ nữ. Và trước khi mà phẫu thuật thì mình phải xem xét cái khả năng phẫu thuật lần 2 sau khi mà phẫu thuật lần 1, vì là cái đời sống người ta dài cho nên là dễ khả năng bị tái phát. Donc, si on regarde les techniques de prise en charge chirurgicale, on va commencer par la chirurgie par voie basse. Dans les techniques chirurgicales par voie basse, donc c'est les techniques autologues. Maintenant, les prothèses transvaginales ont été retirées du marché, on ne peut plus en poser. Ces techniques autologues, on peut les associer à une conservation utérine, c'est-à-dire ça permet de maintenir une possibilité de procréation. Et parmi ces techniques, il y en a de nombreuses. Ces techniques sont très peu validées cliniquement et il existe de nombreuses variations avec utilisation de fils résorbables ou non, étendue des résections et réglage de la tension. Phẫu thuật sang sinh dục cho phụ nữ trẻ thì gồm rất là nhiều cái kỹ thuật, thì bao gồm duy trì bảo tồn được tử cung để duy trì được cái khả năng sinh sản. Tuy nhiên là về mặt bằng chứng khoa học thì có rất ít nghiên cứu về mặt hiệu quả cũng như là khả năng tái phát. Về mặt kỹ thuật thì có rất nhiều biến thể về mặt kỹ thuật, ví dụ có thể dùng chỉ tiêu hoặc chỉ không tiêu hoặc chỉ tiêu chậm, hoặc là cái độ rộng của cái phần mình cắt đi thì nó thay đổi tùy kỹ thuật, cũng như là cái độ căng của cái phần còn lại cũng thay đổi tùy theo kỹ thuật. Donc, chez les patientes jeunes, donc en âge de procréer, les 3 principales chirurgies par voie basse qu'on va pouvoir proposer aux patientes, ce sera l'intervention de Manchester,
Ça sera l'intervention de Richardson qui correspond à une sacrospinofixation postérieure avec conservation utérine. Et enfin, la sacrospinofixation antérieure avec plus ou moins plastron s'il y a une cystocèle associée au prolapsus apical. Những cái phẫu thuật đường dưới dành cho sanh dục phụ nữ trẻ thứ nhất gồm có phẫu thuật Manchester, rồi tiếp theo là phẫu thuật Richardson, tức là mình treo tử cung vào dây chằng cùng gai qua đường bóc tách hố vào hố ngồi trực tràng, hoặc là mình treo tử cung vào dây chằng cùng gai qua bóc tách vào hố cạnh bàng quang ở hai bên, cùng với cắt bỏ một ít ở phần trước. Donc, si on regarde la première intervention, ça va être l'intervention de Manchester. Ça correspond en fait en quelque sorte à suspendre l'utérus. Donc, on va remettre en tension l'utérus en les croisant et en les suspendant sur la face antérieure de l'isthme. Et on pourra parfois y associer une résection, une amputation cervicale lorsqu'il y aura une hypertrophie du col de l'utérus. Đây là phẫu thuật Manchester bao gồm có treo tử cung này, cắt một phần cổ tử cung nếu mà phì đại này, sau đó là bắt chéo hai cái dây chằng tử cung cùng vào mặt trước của eo tử cung, xong sau đó khâu vào đó bằng một sợi chỉ không tiêu. Donc, je vais vous montrer une première vidéo de l'intervention de Manchester. Đây là video của phẫu thuật Manchester. Donc, on commence par une incision en T inversé. On va disséquer la partie vésico-vaginale pour Bóc aller. tách bàng quang trực âm đạo. Là, on va identifier les ligaments utérosacrés. Chúng ta sẽ bộc lộ dây chằng tử cung cùng. On va repérer avec un fil non résorbable au niveau de la jonction entre le col et l'isthme utérin. Đây, chúng ta sẽ khâu một sợi chỉ không tiêu vào cái đoạn eo tử cung. On va sectionner, faire l'amputation cervicale. Chúng ta cắt cột cái đoạn cổ đi. Et ensuite, on va venir suspendre les ligaments utérosacrés sur la face antérieure de l'isthme. Sau đó sẽ bắt chéo hai cái dây chằng tử cung cùng mặt trước eo, sau đó khâu vào tử cung bằng sợi chỉ không tiêu. La fermeture, elle se fait par des points de Sturmdorf. Vous avez le schéma sur la droite. Chúng ta sẽ khâu hai mẫu Sturmdorf. Phải. Et ensuite, ça donne ce résultat-là. Đây là kết quả sau khi phẫu thuật. Quels sont les inconvénients de cette chirurgie? La première, c'est pas vraiment une technique de suspension, ça soutient juste l'utérus. La deuxième, c'est qu'on sait qu'il y a une altération de la fertilité avec du fait de la résection du col, avec 21% de risque de fausse couche spontanée précoce et le risque de 8% de fausse couche tardive. On sait qu'il y a aussi un risque d'accouchement prématuré par incompétence du col, un risque de sténose secondaire avec des suivis difficiles par frottis. On a aussi un risque de rectocèle secondaire avec modification de l'axe et on a aussi un risque de raccourcissement de la paroi vaginale intérieure. Tuy nhiên phẫu thuật này có những bất lợi sau đây. Thứ nhất là không sử dụng kỹ thuật treo gì phía trên, cho nên là kết quả thì thấp và về mặt lâu dài là sẽ tái phát. Thứ hai là làm giảm khả năng sinh sản bởi cắt cụt cổ tử cung với 21% sảy thai sớm và 8% sảy thai muộn, cũng như là nguy cơ đẻ non do cổ tử cung bị hở eo. Tiếp theo là có nguy cơ bị dính cổ tử cung thứ phát, cái tỷ lệ là 10 đến 15%. Đồng thời là có nguy cơ bị ngắn thành âm đạo thành trước âm đạo, cũng như là nguy cơ bị xa thành sau âm đạo thứ phát. Còn một điểm nữa đó là theo dõi ung thư cổ tử cung bằng tế bào âm đạo thì khó khăn. La deuxième intervention, ça va être l'intervention de Richardson. L'intervention de Richardson, c'est comme un Richter, sauf qu'il y a une conservation utérine. On va venir suspendre sur le ligament sacro-épineux. La plupart du temps, on fait une suspension unilatérale, sauf si on sent que le ligament est fragile, et auquel cas, on fera une suspension bilatérale. Phẫu thuật Richardson là phẫu thuật tương đương với phẫu thuật gần giống phẫu thuật Richter. Đó là mình sẽ treo eo tử cung và dây chằng tử cung cùng vào dây chằng cùng gai, có thể kèm theo hai cái giải âm đạo cắt rời ra, làm bởi đường rạch dọc âm đạo thành sau vào hố ngồi cạnh trực tràng. Mình sẽ treo một bên nếu mà dây chằng chất lượng tốt, còn nếu mà chất lượng dây chằng kém thì phải treo hai bên, đồng thời kèm với bảo tồn tử cung. Ensuite, la troisième intervention qu'on peut proposer, c'est la sacrospinofixation antérieure. Attention, on la propose uniquement lorsqu'on a un prolapsus utérin associé à une cystocèle.
Đây là phẫu thuật treo tử cung dây chằng cùng gai qua đường cạnh hố ngồi qua đường hố cạnh bàng quang. Cái này dành cho sa tử cung kèm với sa thành trước. Et la technique est similaire à la sacrospinofixation postérieure, sauf qu'au lieu de passer par les fosses parectales, on va passer par les fosses paravésicales. Kỹ thuật y xì như kỹ thuật Richardson, chỉ có điều đường vào là mình sẽ vào cạnh hố ngồi hố cạnh bàng quang hai bên, chứ không vào bằng đường hố cạnh trực tràng. Avec cette technique, souvent on fait une suspension bilatérale et on peut y associer un plastron, comme vous pouvez voir sur le schéma ici. Chúng ta sẽ luôn luôn phải treo ở hai bên, chứ không treo một bên được như là phẫu thuật Richardson. Donc là, je vais vous montrer une petite vidéo. Đây là video của phẫu thuật đó này. Donc ça, c'est une vidéo de sacrospinofixation antérieure avec plastron. Đây là phẫu thuật treo tử cung và dây chằng cùng gai qua hố cạnh bàng quang cùng với một cái tấm lưới băng rê led phía mặt trước tử cung. Donc là, vous avez le schéma vu de profil de sacrospinofixation avec le plastron. On va se fixer sur le ligament sacro-épineux et sur l'arcade tendineuse au milieu et au niveau de la face antérieure. Donc là, on va commencer par dessiner notre plastron. Comme vous voyez, là, on avait simulé une chirurgie de sacrospinofixation antérieure. On incise le plastron au niveau de la paroi vaginale antérieure. Ensuite, on va aller disséquer les fosses paravésicales. Avec notre doigt, on va venir palper l'épine sciatique, juste ici, pour aller repérer le ligament sacro-épineux. On n'oublie pas de désépidériser le plastron pour éviter le risque de mucocèle. Et là, những kỹ thuật này phải có cái dụng cụ này mới làm được, nếu không có thì không làm được, vì đi qua hố cạnh bàng quang nó rất là sâu và dài. Do đó mình không thể dùng tay hoặc dùng Portegi để khâu được. On utilisait le dispositif Capio. Le dispositif Capio pour aller venir se fixer sur l'épine, le ligament sacro-épineux, l'arcade tendineuse, et ensuite on suspend et on ferme le vagin. Nó sẽ bóc tách ở hai bên, sau đó là đính vào dây chằng cùng gai hai bên, sau đó đính vào mặt trước eo tử cung. Tốt nhất là có cái mảnh lưới ở đấy thì nó sẽ rất chắc. Sau đó là siết chỉ để kéo tử cung lên. Ensuite, qu'on va passer aux chirurgies par voie haute. Les chirurgies par voie haute du prolapsus utérin chez la femme jeune, il y a plusieurs techniques qui sont décrites dans la littérature. Giờ ta sẽ nói về phẫu thuật treo tử cung đường trên đường bụng. Dans les techniques, historiquement, on proposait une ventrofixation. Cette technique, elle a été abandonnée. Maintenant, on propose des promontofixations avec conservation utérine, souvent chez la femme qui souhaite aboutir à un projet de grossesse. Les alternatives, ça sera l'hystéropexie par piqûre des ligaments iliaco-sacrés, l'hystéropexie par suspension latérale et la pectopexie. Đầu tiên ta sẽ nói cổ điển nhất cái phẫu thuật treo tử cung vào thành bụng bằng chỉ. Tiếp theo là phẫu thuật treo tử cung bằng mỏng nhô, bảo tồn tử cung. Tiếp theo là phẫu thuật không gắn dây chằng tử cung cùng. Tiếp theo là treo tử cung vào thành bụng bằng lưới protège, và cuối cùng là treo tử cung vào mào lược, dây chằng trọng lược. Donc là, je vais vous parler de la promontofixation, qui est l'intervention de référence dans la prise en charge du prolapsus utérin. Đầu tiên tôi sẽ nói về phẫu thuật nội soi mỏng nhô, đây phẫu thuật coi như là tiêu chuẩn vàng ở phụ nữ trẻ. Donc la promontofixation consiste à poser une prothèse dans l'espace vésico-vaginal, plus ou moins dans l'espace recto-vaginal, et de venir la suspendre au niveau du ligament prévertébral. Mình sẽ đặt một cái lưới ở giữa bàng quang và âm đạo, cũng như một cái lưới ở giữa trực tràng và âm đạo. Sau đó là có một cái lưới nối hai cái lưới này chạy lên phía mỏng nhô và khâu vào dây chằng trước cột sống bằng một sợi chỉ không tiêu. Je vais juste vous montrer deux temps importants dans cette chirurgie. La première, c'est le passage de la bambette au travers de la prothèse antérieure au travers du ligament large. Ông ấy bà ấy sẽ cho mình xem hai cái giai đoạn quan trọng. Thứ nhất là dây chằng đi qua hai cái băng led, cái lưới nó đi qua hai cái lỗ của dây chằng rộng. Donc là, on incise au niveau de la zone avasculaire du ligament large et on va venir faire passer la prothèse dans ce ligament large pour ensuite la suspendre au ligament prévertébral. Đấy, ông bà sẽ cho cái lưới đi chui qua cái lỗ của hai dây chằng rộng. Ah. Et là, je vous ai juste montré. Ah.
Un abord du promontoire. Là, c'est une promontofixation. On va inciser le péritoine en regard du promontoire pour mettre en évidence le ligament présacré. Và mổ robot. Au robot, exactement. Et ensuite, on va passer aiguiller ce ligament prévertébral et suspendre la prothèse. Khâu sợi chỉ khâu tiêu bằng dây chằng trước cột sống. Alors ça, c'est une chirurgie par robot, mais on peut aussi la faire par célioscopie, évidemment. Donc, dans les alternatives à la promontofixation, je vous ai dit qu'il y avait l'hystéropexie avec l'applicature des ligaments utérosacrés. C'est une alternative qui permet de ne pas utiliser de ligaments utérosacrés, qui permet de ne pas utiliser de prothèse et qui permet une conservation utérine. Tiếp theo tôi sẽ nói về phẫu thuật không gắn dây chằng tử cung cùng. Về phẫu thuật không cần dùng prote, sử dụng dây chằng tử cung cùng để treo tử cung lên bằng cách không gắn nó lại. Il y a juste un risque dans cette chirurgie, c'est l'applicature urétérale avec les uretères qui sont situés de part et d'autre. Có nguy cơ là vào niệu quản nếu các bạn khâu ra ngoài của dây chằng. Và thứ hai là nếu mà phẫu thuật này chỉ dành cho chỉ xa tử cung không, còn nếu mà xa thành trước thành sau mà dùng phẫu thuật này thì mổ xong nó vẫn xa cả thành trước thành sau. Une autre des chirurgies va être la suspension latérale. La suspension latérale, elle utilise une prothèse. Le trajet va être latéral au-dessus de la crête, va sortir au-dessus de la crête iliaque. Il y a des personnes qui vont suspendre, ça va être tension free, suspendre la prothèse à la paroi abdominale. D'autres vont vraiment la fixer avec un fil au niveau de la peau névreuse. Tiếp theo là bà sẽ nói về phẫu thuật treo tử cung và thành bụng bằng lưới prothèse. Tức là bóc tách thành trước âm đạo, bóc tách eo tử cung, bóc tách âm đạo bàng quang đến tận cổ tử cung, bên cổ bàng quang, tức là chỗ kích cớp đấy. Từ đó thì mình sẽ khâu một cái lưới hình chữ T với hai cánh rất dài, khâu vào mặt trước âm đạo, sau đó luồn hai cái cánh còn lại qua cái lỗ thành bụng, phía trên vào chậu 2 cm, phía ngoài ra gai trước trên 4 cm. Si on regarde un petit peu les résultats dans la littérature, il y a très peu de papiers qui regardent le pronostic des chirurgies chez la femme jeune. Il y en a deux. Le premier, c'était le papier publié par Emmanuel Baranger qui évalue la récidive à long terme de la sacro-hystéropexie dans le prolapsus utérin. Lui, il a fait une étude rétrospective qui porte sur mémoire de 30 patientes à peu près de 35 ans. Đây là nghiên cứu một cái văn hiếm hoi nói về nội soi mỏm nhô trên phụ nữ trẻ. Ces patientes avaient une promontofixation antérieure et postérieure par laparotomie avec un Burch. Đây là nghiên cứu hồi cứu liên quan đến phụ nữ muốn có bầu để chưa đẻ sau khi mà mổ sa thi dục. Nhưng đây là một phẫu thuật bởi mổ mở người nội soi kết hợp với phẫu thuật bớt và làm lại thành sau từ năm 87 năm 99. Mổ mở thì khả năng nó hạn chế hơn bởi vì là nó không thể nào đi sâu xuống được giống như nội soi. Thường người ta chỉ làm một tí được đến eo tử cung, thế là thành sau nó vẫn còn xa, thành trước cũng xa, thế là người ta phải làm lại thành âm đạo và qua đường dưới. Với số lượng là 30, tuổi trung bình thì 35, theo ra 4 năm thì có 7%, tái phát 8 năm thì 97, thì không có triệu chứng gì liên quan đến xa tử cung. Đau khi quan hệ khoảng 8%, biến chứng muộn và sớm khoảng 7%. Tóm lại đây là phẫu thuật về mổ mở người nội soi. Et si on regarde les résultats à moyen terme et à long terme, à 4 ans, il y a à peu près 7% de récidive et à 8 ans, on a à peu près 90% qui n'ont pas de symptômes en lien avec un prolapsus. Ensuite, ensuite, si on regarde un autre papier qu'on a étudié, enfin qu'on a publié dans le service, l'objectif de ce papier, c'était d'évaluer la récidive, les résultats à long terme de chirurgie de prolapsus chez les femmes jeunes de moins de 40 ans. Donc, on a fait une étude rétrospective de toutes les patientes de moins de 40 ans qui étaient opérées d'un prolapsus au moins de stade 2, et on a exclu les prolapsus rectaux. Cái nghiên cứu của bà ấy ở Leeds cũng là nghiên cứu hồi cứu tất cả những phụ nữ dưới 40 tuổi bị sa sinh dục, sau đó là mổ nội soi mỏm nhô và đánh giá kết quả
sau một thời gian thì giữa năm 97 và năm 2015 tất cả những phụ nữ dưới 40 tuổi và sang sinh dục từ độ 2 trở lên và không có sa thành sau, và kết quả như sau. Donc du coup, on avait 65% qui étaient opérés d'une promontofixation, on avait 19% qui étaient opérés d'une mèche transvaginale parce qu'à l'époque c'était encore autorisé, et on avait 16% de prise en charge autologue par voie vaginale. Có tuổi trung bình là 35 này, số con lượng con trung bình là 2, theo dõi trung bình khoảng 2 năm, có 37% thì có cắt tử cung kèm theo, tức là đây họ hỏi là nếu có ai mà không đẻ nữa thì họ sẽ cắt bán phần, tức là họ treo lên thì nó chắc hơn là cắt hoàn toàn hoặc là để nguyên tử cung. Et si on regarde les reprises opératoires pour récidive, on a un taux de reprise opératoire pour récidive de 21%, quelle que soit la technique opératoire, 7% dans les promontofixations et 25% dans les chirurgies autologues par voie vaginale. Nên ông bà nói về kết quả của nghiên cứu. Donc si on avait envie de résumer un peu nos indications, si la une grossesse ultérieurement, à ce moment-là, on va proposer principalement on va plutôt proposer un Richardson avec plus ou moins une suspension apicale et un petit geste apical, pardon. Et si on a plutôt une cystocèle associée à un prolapsus utérin, on fera plutôt une sacrospinofixation antérieure. Đây là chỉ định mổ của sắc sinh dục của phụ nữ trẻ. Nếu phụ nữ mà muốn đẻ tiếp thì đầu tiên là bà sẽ chỉ định Richardson, tức là dùng treo tử cung và dây chằng cùng gai qua đường sau đấy. Còn nếu mà có sa thành trước kèm theo thì bà sẽ làm treo tử cung vào dây chằng cùng gai qua đường trước, qua hố cạnh bàng quang. Còn nếu bệnh nhân mà không muốn không muốn đẻ tiếp theo thì bà ấy sẽ làm nội soi mỏm nhô là chuẩn nhất. Còn nếu mà bắt buộc, thứ nhất là bác sĩ không biết làm kỹ thuật nào khác thì đành phải làm Manchester, hoặc là bệnh nhân không, tóm lại là nếu mà không muốn đẻ nữa thì tốt nhất làm nội soi mỏm nhô. Còn nếu bác sĩ không biết kỹ thuật khác nữa thì không biết làm gì thì đành làm Manchester. Et si la patiente n'a pas de souhait de grossesse ultérieure, en première intention, on proposera la promontofixation. Et vraiment, le Manchester, on le réservera en deuxième intention en expliquant les rapports bénéfices-risques de chacune de ces techniques. Bà nhấn mạnh là tốt nhất là làm nội soi mỏm nhô, còn nếu mà không biết làm cái gì khác thì đành phải làm Manchester. Donc, en conclusion, la prise en charge du prolapsus utérin, chez la femme jeune, c'est quelque chose de complexe. On a donc principalement, on va avoir le Richardson et la promontofixation. Évidemment, c'est une décision qu'on fait en réunion de concertation pluridisciplinaire avec des urologues, des radiologues, des chirurgiens digestifs, des médecins de la douleur, des urologues et des gynécologues. Et évidemment, si la patiente tombe enceinte après cette chirurgie, on rediscutera de la voie d'accouchement par la suite. Kết luận thì thứ nhất là sa sinh dục phụ nữ trẻ khá là phức tạp. Chỉ định phẫu thuật thì nếu mà đường dưới thì tốt nhất là Richardson gồm cả trước lẫn sau đấy, hố cạnh trực tràng thì vào bằng hố cạnh bàng quang. Còn đường bụng thì tốt nhất là nội soi mỏm nhô. Khi quyết định mổ thì các bạn nên hội chẩn nhiều chuyên khoa khác nhau, ví dụ như là có thể hội chẩn với bác sĩ tiết niệu, bác sĩ tiêu hóa, sau đó bàn luận với bệnh nhân về khả năng phẫu thuật, các loại biến chứng cũng như là khả năng đẻ tiếp theo nếu bệnh nhân muốn. Et je voulais juste parler un petit peu d'avenir, point d'interrogation, c'est du VENOS. Le VENOS, c'est de la célioscopie par voie vaginale. Để bà nói một chút về cái phẫu thuật nội soi qua đường âm đạo, phẫu thuật sa sinh dục nội soi qua đường âm đạo. Le VENOS, ça nous permet de faire certes des hystérectomies par voie vaginale, ça nous permet de faire aussi des gestes de type ovariectomie, annexectomie qui sont plus faciles avec le VENOS que par voie vaginale sans dispositif. Phẫu thuật này nó giống như là đầu tiên các bạn mở cùng đồ sau, xong các bạn đặt một cái dụng cụ nó giống như cái ngó sen ấy, trên đấy nó khoảng 3-4 lỗ, xong lỗ thì đặt camera, lỗ thì đặt phanh, lỗ thì đặt kéo, lỗ thì đặt bộ khâu, vân vân. Tức là các bạn làm qua nội soi như là nội soi từ dưới lên. Et on pourrait aussi, on pense, fixer du coup l'apex vaginal au ligament iliopsoas avec ce device, faire de la sacropexie. J'ai une vidéo à vous montrer juste après. Et l'avantage de ce dispositif, c'est que ça permet je vais juste vous montrer en photo. Hop. Phẫu thuật này nó có một số cái lợi điểm là ví dụ như các bạn có thể nhìn thấy rõ niệu quản và tránh làm tổn thương này, hoặc là các bạn có thể khâu mỏ âm đạo dây chằng tử cung cùng bằng phẫu thuật Botchun này, hoặc là các bạn có thể khâu bịt kín cuối cùng Douglas bằng phẫu thuật Markle.
et ça permet du coup de rendre visible par l'endoscopie des gestes qui sont dits faits à l'aveugle. Et ça a un intérêt pédagogique, ça permet de mieux comprendre l'anatomie et on pense qu'on pourrait le faire pour les sacrospinofixations postérieures avec le Richter ou les fixations du plastron, par exemple aux arcades tendineuses dans cette chirurgie. Đồng thời là cái phẫu thuật này nó có cái tác dụng hay là các bạn có thể sờ khi mà những cái động tác thao tác mù ở phẫu thuật nội soi thì phẫu thuật này bạn có thể sờ thấy, hoặc các bạn có thể hiểu rõ hơn giải phẫu vì nó quá gần có thể thò tay sờ được, hoặc là các bạn có thể làm một số cái phẫu thuật khác, ví dụ phẫu thuật Richter thì cố định mỏm âm đạo và dây chằng cùng ga nó dễ hơn. Donc, je vais juste vous montrer une petite vidéo de Venots. Donc là, on est en train d'aborder la fosse parrectale gauche. Đây là bà đang vào cùng cửa sau đấy ạ. Sau đó là bà sẽ đặt một cái, bà đang vào hố cạnh trực tràng bên phải. Ensuite, on va aller insérer le dispositif Venots dans la fosse parrectale. Đây là cái dụng cụ để cố định vào dây chằng cùng gai bên phải. Donc c'est comme un Alexis, on tourne 3 fois l'Alexis, on va venir mettre le gen point. Cái bộ dụng cụ qua On utilise une caméra de cystoscopie au là các travers. bạn sẽ thấy là cái bà ấy mổ nội soi như lại từ âm đạo lên. Et on va aller ouvrir cette fosse parrectale pour aller jusqu'au promontoire. Sẽ vào bóc tách từ dưới lên, ngược lại so với mổ đường bụng. Và bóc tách từ dưới lên, đây là mỏm nhô đấy. Bóc tách khi từ dưới lên thì mình sẽ thấy lại ngược lại so với mổ nội soi đường bụng. Donc, ici, vous commencez à deviner le promontoire. Các bạn nhìn thấy rõ mỏm nhô. Bientôt, ils vont libérer la veine iliaque gauche. Các bạn có thể nhìn thấy tĩnh mạch chậu trái bên Voilà. trái xanh xanh. Vous pouvez voir ici avec la bifurcation juste au-dessus. Et ensuite, hop là. Xin cảm ơn. Et ensuite, ils vont passer le fil sur le promontoire et faire leur promontofixation sans prothèse au fil. Làm như này thì các bạn đưa dụng cụ vào khâu cái chỉ không tiêu vào mỏm nhô nó dễ hơn vì nó gần hơn, ngắn hơn rất nhiều. Voilà. Merci pour votre attention. Xin cảm ơn tất cả các bạn.